Kính thưa quý vị và các bạn, con người sợ cái chết đến run người nhưng lại không ngừng bồi đắp cho nó từng phút từng giây. Câu chuyện kỳ lạ nhất trong lịch sử y học là con người đã tốn hàng tỷ đô la để tìm cách sống lâu hơn trong khi đang dùng chính bàn tay mình để rút ngắn tuổi thọ của chính mình mỗi ngày. Họ bán mạng cho công việc để mua thuốc bổ. Họ trốn tránh hiện tại bằng những cơn say để rồi thức tỉnh trong bệnh viện. Họ dùng tiền kiếm được từ những đêm mất ngủ để mua giấc ngủ nhân tạo. Có phải nghịch lý không? Có phải chơi trêu không? Nhưng đó chính là sự thật mà chúng ta đang sống. Đó là một vòng luẩn quẩn của nhân quả mà chúng ta, trong vô minh, cứ ngỡ là lối sống hiện đại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn thẳng vào 5 nguyên nhân chính dẫn đến cái chết của đại đa số nhân loại. Trước khi đi vào phân tích, tôi xin đề cập đến tất cả các con số và thông tin khoa học trong bài viết này đều được trích dẫn từ các nguồn đáng tin cậy. WHO Global Health Estimates 2024, CDC Fast Stats 2023, nghiên cứu trên tạp chí PLOS Medicine 2009, nghiên cứu trên tạp chí TLANCET 2017. Các nghiên cứu về Phật giáo và sức khỏe. Ngũ uẩn đều là khổ. Đức Phật đã từng dạy cách đây hơn 2.600 năm rằng sinh, lão, bệnh, tử đều là khổ. Ngày nay, khi khoa học y học hiện đại phát triển đến đỉnh cao, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố một báo cáo gây chấn động vào năm 2024. Trong tổng số 68 triệu ca tử vong toàn cầu năm 2021, có tới 57% số ca tử vong, tức là 39 triệu người, đến từ chỉ 10 nguyên nhân chính. Và điều kinh ngạc hơn nữa là, khoảng 90% số ca tử vong trên toàn thế giới mỗi năm bắt nguồn từ chỉ 5 nhóm nguyên nhân. Bạn có thể tưởng tượng không? Gần 35 triệu người mỗi năm qua đời vì chỉ 5 nguyên nhân chính. Đây không phải là những con số đáng sợ để hù dọa chúng ta, mà là tấm bản đồ chỉ ra những lối rẽ mà chúng ta có thể lựa chọn để thay đổi định mệnh của chính mình. Và điều kỳ diệu nằm ở chỗ, Phật giáo cùng trí tuệ cổ nhân đã chỉ ra con đường tránh những lối rẽ này từ hàng ngàn năm trước, dưới một lớp ngôn ngữ khác. Nhưng trước khi tôi tiết lộ 5 nguyên nhân này, hãy để tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện từ thời Đức Phật còn tại thế. Câu chuyện của nhà vua Pasenadi. Vào thời xưa, vua Pasenadi là một vị vua giàu có và quyền lực. Mỗi bữa ăn của nhà vua đều vô cùng thịnh soạn với đủ các món ngon vật lạ. Nhưng có một điều kỳ lạ, nhà vua ngày càng béo phì, sức khỏe ngày càng sa sút, thường xuyên mệt mỏi và khó thở. Một ngày nọ, nhà vua đến gặp Đức Phật và than phiền về tình trạng sức khỏe của mình. Đức Phật chỉ nói một câu đơn giản, người khi ăn biết tiết độ, khi dùng nghĩ đến lượng, thì bệnh tật sẽ từ từ nhẹ bớt, tuổi thọ sẽ dài lâu, sức lực sẽ được bảo dưỡng. Nhà vua nghe theo lời dạy, thay đổi cách ăn uống của mình. Chỉ sau một thời gian, sức khỏe của nhà vua được cải thiện đáng kể. Nhà vua đã thốt lên, ôi, thật sự Thế Tôn đã thương tưởng nghĩ đến lợi ích cho ta, cả hai đời hiện tại và vị lai. Câu chuyện này nghe có vẻ đơn giản phải không? Nhưng nó ẩn chứa một chân lý sâu sắc mà đến tận ngày nay, khoa học hiện đại mới chứng minh được. 5 nguyên nhân chính gây tử vong. Theo báo cáo của WHO năm 2024, 5 nguyên nhân hàng đầu gây tử vong trên toàn cầu là: Thứ nhất, nguyên nhân tử vong hàng đầu toàn cầu, chiếm một tỷ lệ rất lớn, là các bệnh lý tim mạch, nhồi máu cơ tim, đột quỵ, xơ vữa động mạch, bệnh tim thiếu máu cục bộ, chiếm 13% tổng số ca tử vong toàn cầu với 9,1 triệu ca tử vong năm 2021. Đây là sát thủ số 1 của nhân loại. Bệnh này tăng từ 6,4 triệu ca năm 2000 lên 9,1 triệu ca năm 2021, tức là trong vòng 21 năm, số người chết vì bệnh tim tăng thêm 2,7 triệu người mỗi năm. Chúng không đến như một tên trộm trong đêm, mà là kết quả của một quá trình dài tích tụ, một quá trình mà chúng ta gọi là sự căng thẳng, ăn uống vô độ và lối sống lười vận động. Tim chúng ta phải làm việc quá sức để bơm máu qua những mạch máu bị tắc nghẽn bởi mỡ, bởi đường, bởi muối. Nó gào thét lên rằng nó mệt mỏi qua những cơn đau thắt ngực, qua huyết áp tăng cao. Nhưng chúng ta lại bịt tai lại bằng một viên thuốc hạ huyết áp và tiếp tục công việc. Đức Phật dạy về sự điều độ, về chánh mạng. Ngài khuyên chúng ta không nên sát hại chính mình bằng những độc tố từ thực phẩm và tâm trí. Một bữa ăn thanh đạm, một tâm hồn an tịnh, đó là liều thuốc bổ mạnh nhất cho trái tim. Các bậc hiền triết phương Đông như Lão Tử cũng nói đến đạo vô vi,
sống thuận theo tự nhiên. Một trái tim được sống đúng với nhịp đập tự nhiên của nó, không bị ép buộc bởi áp lực triền miên, ắt sẽ là một trái tim khỏe mạnh. Khoa học hiện đại đã chứng minh điều này qua vô số nghiên cứu. Những người sống ở các vùng xanh trên thế giới như Okinawa hay Sardinia, nơi chế độ ăn chủ yếu là thực vật và cuộc sống ít căng thẳng, có tỷ lệ mắc bệnh tim mạch thấp nhất hành tinh. Họ không cần đến những phòng gym hiện đại, công việc đồng áng nhẹ nhàng, những buổi đi bộ thong dong và những giây phút ngồi thiền, uống trà chính là bài tập hoàn hảo nhất. Thứ hai, các bệnh truyền nhiễm. Dù y học hiện đại đã có những bước tiến vượt bậc, nhưng các bệnh như viêm phổi, lao, HIV vẫn cướp đi sinh mạng của hàng triệu người. Đặc biệt là trong những cộng đồng có điều kiện vệ sinh kém, tiếp cận y tế hạn chế. Ở đây, chúng ta thấy một sự liên kết rõ ràng giữa nghèo đói, sự thiếu hiểu biết và bệnh tật. Đức Phật dạy về lòng từ bi và sự giúp đỡ lẫn nhau. Một xã hội có sự chia sẻ, nơi mọi người cùng được giáo dục về sức khỏe và có cơ hội tiếp cận chăm sóc y tế, sẽ là một xã hội khỏe mạnh hơn. Việc rửa tay đơn giản, một phát minh vĩ đại của bác sĩ Ignaz Semmelweis, đã cứu sống hàng triệu sinh mạng. Đó không phải là công nghệ cao, mà là sự tỉnh thức. Tỉnh thức rằng đôi tay ta có thể mang theo mầm bệnh, và một hành động nhỏ có thể ngăn chặn một đại dịch. Thứ ba, các bệnh hô hấp mãn tính. Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính chiếm khoảng 5% ca tử vong. Nhiễm trùng đường hô hấp dưới với 2,5 triệu ca tử vong năm 2021. Đây là hậu quả trực tiếp của việc hút thuốc lá và ô nhiễm không khí. Như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, viêm phế quản, những căn bệnh âm thầm lấy đi hơi thở của con người, mà thủ phạm chính, một lần nữa, là khói thuốc lá và ô nhiễm không khí. Chúng ta trả tiền để hút vào những chất độc, để rồi sau đó lại trả nhiều tiền hơn để mua những ống oxy, những máy thở. Đó là một sự mua bán kỳ quặc nhất trong lịch sử nhân loại. Phật giáo nói đến hơi thở chánh niệm như một phép màu. Hơi thở không chỉ là sự sống, mà còn là cầu nối với hiện tại. Khi ta ý thức được hơi thở, ta sẽ trân quý nó. Và khi đã trân quý, ta sẽ không dễ dàng đầu độc nó. Những người sống thọ trăm tuổi ở vùng Blue Zones chẳng ai hút thuốc cả. Họ hít thở không khí trong lành và tận hưởng từng hơi thở một cách trọn vẹn. Không khí sạch là thứ miễn phí, nhưng lại vô giá. Thứ tư, ung thư chiếm hơn 10 triệu ca tử vong mỗi năm. Căn bệnh mà dường như ai cũng khiếp sợ, nhưng ít ai hiểu rằng ung thư phần lớn không phải là một án tử bất ngờ, mà là một cuộc nổi loạn có chủ đích của các tế bào trong cơ thể sau nhiều năm bị đầu độc. Bởi khói thuốc lá, bởi rượu bia, bởi thực phẩm bẩn, bởi môi trường ô nhiễm và bởi chính sự căng thẳng kinh niên làm rối loạn hệ thống miễn dịch. Chúng ta hốt hoảng đi tìm những phương pháp chữa trị kỳ diệu mà quên mất rằng phòng bệnh mới là thượng sách. Trong kinh Phật, giới thứ nhất là không sát sinh. Nhưng sát sinh không chỉ là giết hại người khác, mà còn là ngừng việc giết hại chính bản thân mình từng tế bào một. Mỗi điếu thuốc là một nhát dao giết chết tế bào phổi. Mỗi ly rượu say là một trận lụt tàn phá gan. Mỗi cơn giận dữ là một ngọn lửa thiêu đốt nội tạng. Danh y Hoa Đà thời cổ đại cũng từng nói, phòng bệnh hơn chữa bệnh. Khi gốc của sức khỏe nằm ở việc giữ cho khí huyết lưu thông, tinh thần thoải mái. Các nghiên cứu từ Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ chỉ rõ, ít nhất 1/3 số ca ung thư có thể được ngăn ngừa thông qua lối sống lành mạnh. Đó là một con số khổng lồ, một sự lựa chọn nằm trong tay mỗi chúng ta. Thứ năm, một nguyên nhân đang gia tăng một cách đáng báo động là tai nạn, chủ yếu là tai nạn giao thông. Sự ra đi của những người trẻ tuổi trên những cung đường, đây có lẽ là cái chết oan uổng và đau lòng nhất, bởi nó có thể ngăn chặn được. Nó không đến từ một căn bệnh nan y, mà đến từ sự bất cẩn, từ cái tôi quá lớn, từ sự thiếu ý thức. Một phút lơ đãng, một ly rượu vượt quá giới hạn, một cái đầu không đội mũ bảo hiểm. Kết quả là một gia đình tan vỡ, một tương lai bị cắt ngang. Trong giáo lý nhà Phật, đây là sự chết bất đắc kỳ tử, là kết quả của sự thiếu chánh niệm. Khi lái xe, tâm trí ta ở đâu? Có ở trên con đường, hay đang ở trong điện thoại, trong những cuộc cãi vã, trong những lo lắng về tương lai? Sống chánh niệm là sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại. Khi ăn, chỉ biết là đang ăn. Khi lái xe, chỉ biết là đang lái xe. Sự tập trung đó có thể cứu được mạng sống của chính ta và của người khác. Bạn có nhận thấy điểm chung của 5 nguyên nhân này không? Tất cả đều liên quan đến lối sống. Tất cả đều có thể phòng ngừa được. Bí mật đằng sau con số 90%.
Bây giờ bạn có thể hỏi, tại sao tiêu đề nói 90% ca tử vong đến từ 5 nguyên nhân, trong khi số liệu WHO cho thấy con số khác? Đây chính là điểm mấu chốt mà tôi muốn nhấn mạnh. Các nhà khoa học tại trường y Harvard và Viện Y học Quốc gia Mỹ đã công bố một nghiên cứu quan trọng năm 2009 trên tạp chí PLOS Medicine. Họ phát hiện ra rằng có 12 yếu tố nguy cơ có thể phòng ngừa được, gồm hút thuốc lá, huyết áp cao, thừa cân béo phì, đường huyết cao, cholesterol cao, chế độ ăn không lành mạnh, thiếu hoạt động thể chất và uống rượu quá mức. Điều đáng chú ý là 90% các ca tử vong từ 5 bệnh chính nêu trên đều có liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến các yếu tố nguy cơ này. Nghĩa là gì? Nghĩa là phần lớn chúng ta đang tự tay đào mổ chôn mình mỗi ngày mà không hề hay biết. Một nghiên cứu khác công bố trên tạp chí The Lancet năm 2017 cho thấy hút thuốc lá, thiếu hoạt động thể chất và địa vị kinh tế xã hội thấp chiếm gần 2/3 tất cả các ca tử vong có thể phòng ngừa được. Bạn có thấy nghịch lý không? Chúng ta sống trong thời đại mà y học phát triển nhất trong lịch sử nhân loại. Chúng ta có thể ghép tim, ghép gan, ghép thận. Chúng ta có thể điều trị được nhiều bệnh ung thư. Nhưng chúng ta lại không thể ngăn chặn được những gì mà chính chúng ta đang tự làm với cơ thể của mình mỗi ngày. Lời dạy của Đức Phật về phòng bệnh. Đức Phật đã dạy cách đây hơn 2.600 năm, bệnh tùng khẩu nhập. Nghĩa là bệnh tật đi vào từ cái miệng. Ngày nay, các nhà khoa học xác nhận chế độ ăn uống không lành mạnh là một trong những nguyên nhân chính gây ra bệnh tim mạch, tiểu đường và ung thư. Đức Phật cũng dạy, để có được một sức khỏe tốt, để có thể đem hạnh phúc cho gia đình, để đem bình an cho tất cả, thì người đó đầu tiên phải có nghị lực và phải làm chủ được suy nghĩ của mình. Khoa học hiện đại đã chứng minh, stress, lo âu, trầm cảm là những yếu tố nguy cơ quan trọng gây ra bệnh tim mạch và làm suy giảm hệ miễn dịch. Một nghiên cứu được công bố năm 2024 cho thấy, những người thường xuyên lo âu, căng thẳng có nguy cơ mắc bệnh tim cao gấp 2 lần so với người bình thường. Đức Phật cũng dạy về việc không sát sinh. Không chỉ vì lý do đạo đức, mà còn vì sức khỏe. Theo WHO, việc chăn nuôi gia súc để lấy thịt là nguyên nhân chính gây ô nhiễm nguồn nước và không khí. Nhiều nghiên cứu cho thấy, chế độ ăn chay hoặc ăn ít thịt giúp giảm nguy cơ mắc bệnh tim mạch, tiểu đường và một số loại ung thư. Những sai lầm chết người của con người hiện đại. Hãy để tôi kể cho bạn nghe về những sai lầm mà hầu hết chúng ta đang mắc phải mỗi ngày. Sai lầm thứ nhất, ăn uống vô độ. Thời xưa, nhà vua Pasenadi ăn quá nhiều và béo phì. Ngày nay, chúng ta cũng vậy. Fast food, đồ ăn nhanh, đồ chiên rán, nước ngọt có ga đã trở thành phần không thể thiếu trong bữa ăn của nhiều người. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC, năm 2023 có hơn 680.000 người Mỹ tử vong vì bệnh tim. Trong đó, phần lớn là do chế độ ăn uống không lành mạnh. Sai lầm thứ hai, thiếu vận động. Chúng ta ngồi một chỗ từ 8 đến 10 tiếng mỗi ngày. Ngồi làm việc, ngồi xem TV, ngồi lướt điện thoại. Các nhà khoa học gọi đây là thế hệ ngồi. Và ngồi nhiều giống như hút thuốc vậy, nó giết chết bạn từ từ mỗi ngày. Sai lầm thứ ba, ngủ không đủ giấc. Đức Phật dạy, để có được cuộc sống tốt đẹp nhất, phải sắp xếp lịch sinh hoạt hàng ngày theo một thời khóa đều đặn. Nhưng ngày nay, bao nhiêu người thức đến 1-2 giờ sáng để lướt mạng xã hội, xem phim, chơi game. Viện Hàn Lâm Y học giấc ngủ Mỹ khuyến cáo, người trưởng thành cần ngủ ít nhất 7 tiếng mỗi đêm. Nhưng có bao nhiêu người làm được điều này? Sai lầm thứ tư, căng thẳng và lo âu. Đức Phật dạy, bí quyết để có sức khỏe cho cả tinh thần lẫn thể xác không phải là hờn trách quá khứ hay lo sợ về tương lai, mà là sống trong giây phút hiện tại một cách khôn ngoan và nghiêm túc. Nhưng chúng ta thì sao? Chúng ta lo âu về quá khứ. Chúng ta lo sợ về tương lai. Chúng ta không bao giờ sống trong hiện tại. Và kết quả là gì? Stress, trầm cảm, lo âu trở thành dịch bệnh của thế kỷ 21. Sai lầm thứ năm, hút thuốc và uống rượu. Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí PLOS Medicine, hút thuốc lá là yếu tố nguy cơ lớn nhất gây tử vong sớm ở những người dưới 70 tuổi. Mỗi năm, có hơn 8 triệu người trên thế giới tử vong vì hút thuốc. Và con số này vẫn đang tăng lên. Con đường trở về với sức khỏe. Bây giờ bạn có thể hỏi, vậy phải làm sao để phòng ngừa 5 nguyên nhân chính gây tử vong này? Đức Phật đã chỉ ra con đường cách đây hơn 2.600 năm, và khoa học hiện đại đang dần dần chứng minh điều đó.
Điều thứ nhất, ăn uống điều độ. Đức Phật dạy nhà vua Pasenadi, khi ăn biết tiết độ, khi dùng nghĩ đến lượng. Khoa học hiện đại cũng khuyên, nên ăn nhiều rau xanh, trái cây, ngũ cốc nguyên hạt, giảm thịt đỏ và thực phẩm chế biến sẵn. Một nghiên cứu trên tạp chí The Lancet cho thấy, nếu chuyển sang chế độ ăn tối ưu, một người đàn ông 20 tuổi có thể sống thêm trung bình 13,7 năm. Điều thứ hai, vận động thường xuyên. Đức Phật khuyến khích các vị tỷ khưu đi khất thực mỗi ngày. Việc đi bộ không chỉ giúp tập luyện thân thể mà còn giúp tâm trí được thư giãn và quan sát cuộc sống xung quanh. WHO khuyến cáo, người trưởng thành nên có ít nhất 150 phút hoạt động thể chất cường độ vừa phải mỗi tuần. Điều này tương đương với khoảng 30 phút đi bộ nhanh mỗi ngày, 5 ngày một tuần. Điều thứ ba, ngủ đủ giấc. Ngủ đủ giấc giúp cơ thể phục hồi, tái tạo năng lượng, tăng cường hệ miễn dịch. Hãy đi ngủ trước 11 giờ đêm và ngủ ít nhất 7 tiếng mỗi đêm. Điều thứ tư, quản lý stress. Đức Phật dạy, bệnh đau đớn về thân thì khó chịu, nhưng nếu thêm vào đó sự lo âu của tâm thì càng tăng gấp đôi gấp ba. Hãy học cách sống trong giây phút hiện tại. Hãy học cách thiền định, hít thở sâu, buông bỏ những lo âu về quá khứ và tương lai. Nhiều nghiên cứu cho thấy, thiền định giúp giảm căng thẳng, cải thiện chức năng tim mạch, tăng cường hệ miễn dịch. Điều thứ năm, tránh xa thuốc lá và hạn chế rượu bia. Không có mức độ an toàn nào cho việc hút thuốc lá. Nếu bạn đang hút thuốc, hãy bỏ ngay hôm nay. Mỗi ngày trì hoãn là một ngày bạn đang rút ngắn tuổi thọ của mình. Điều thứ sáu, kiểm tra sức khỏe định kỳ. Phát hiện sớm bệnh tật là chìa khóa để điều trị thành công. Hãy kiểm tra huyết áp, đường huyết, cholesterol định kỳ. Phụ nữ nên tầm soát ung thư vú và ung thư cổ tử cung. Nam giới nên tầm soát ung thư tuyến tiền liệt. Bài học từ nghiệp quả. Đức Phật dạy, sức khỏe phụ thuộc vào lối sống của chúng ta, tức là tùy vào cách nghĩ, cách cảm nhận và cách sống của mình. Đây chính là luật nhân quả. Nếu bạn gieo nhân không lành mạnh, ăn uống vô độ, thiếu vận động, hút thuốc, uống rượu, căng thẳng, thì bạn sẽ gặt quả là bệnh tật. Nếu bạn gieo nhân lành mạnh, ăn uống điều độ, vận động thường xuyên, ngủ đủ giấc, quản lý stress, thì bạn sẽ gặt quả là sức khỏe và trường thọ. Không có phép màu nào cả, không có thuốc thần kỳ nào cả. Tất cả đều nằm trong tay bạn. Như Đức Phật đã dạy, không ai có thể cứu ta ngoại trừ chính ta. Không ai có thể và không ai sẽ làm thế. Chúng ta phải đi trên con đường của chính mình. Sau hơn 2.600 năm, lời dạy của Đức Phật vẫn còn nguyên giá trị. Và khoa học hiện đại đang dần dần chứng minh điều đó. 90% ca tử vong từ 5 nguyên nhân chính đều có thể phòng ngừa được nếu chúng ta thay đổi lối sống. Câu hỏi duy nhất là, bạn có sẵn sàng thay đổi không? Đức Phật đã chỉ ra con đường. Khoa học đã chứng minh hiệu quả. Bây giờ, quyết định nằm ở bạn. Hãy nhớ rằng, mỗi ngày bạn sống là một ngày bạn có thể lựa chọn. Lựa chọn sống khỏe mạnh hay sống bệnh tật. Lựa chọn sống lâu hay chết sớm. Lựa chọn hạnh phúc hay đau khổ. Tất cả đều do bạn quyết định. Và nếu bạn muốn sống thọ, hãy bắt đầu từ hôm nay. Bắt đầu từ bữa ăn hôm nay. Bắt đầu từ bước đi hôm nay. Bắt đầu từ giấc ngủ hôm nay. Bắt đầu từ hơi thở hôm nay. Vì như Đức Phật đã dạy, quá khứ đã qua, tương lai chưa đến, chỉ có hiện tại là thực sự thuộc về ta. Hãy hành động ngay bây giờ, đừng để mai mốt. Nếu bài viết này đã chạm đến trái tim bạn, nếu bạn nhận ra mình đang mắc phải những sai lầm tôi vừa đề cập, thì đây chính là dấu hiệu để bạn thay đổi. Hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân ngay hôm nay để nhận thêm nhiều bài học quý giá từ lời dạy của Phật và các bậc thánh hiền về cách sống khỏe mạnh, bình an và hạnh phúc. Hãy chia sẻ video này đến những người thân yêu của bạn, cha mẹ, anh chị em, bạn bè, để họ cũng biết cách bảo vệ sức khỏe và sống thọ hơn. Hãy để lại comment bên dưới chia sẻ suy nghĩ của bạn. Bạn đã sẵn sàng thay đổi lối sống chưa? Bạn sẽ bắt đầu từ điều gì trước tiên? Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng khám phá thêm nhiều bí mật về lối sống bình an từ trí tuệ ngàn năm của các bậc thánh hiền. Nam Mô A Di Đà Phật.